Xin chào mọi người, mình là Trang Lu. Và hôm nay thì chúng mình sẽ cùng tìm hiểu về một hoạt động cải thiện dinh dưỡng từ Ajinomoto. Let's go. Chúng ta đang có mặt ở trường cái phòng trưng trắc. Đây là ngày đầu tiên của Ajinomoto thực hiện buổi học đường. Vì là Trang cũng có trên một buổi đi học nên là Trang đã tâm đến những bữa ăn dinh dưỡng cân bằng. Ngoài giảng bên học đường thì Ajinomoto đang hỗ trợ học hàng trăm trường học bán trú trên toàn quốc về giáo dục kiến thức dinh dưỡng cho học sinh và cung cấp những định hướng cân bằng dinh dưỡng. Trường đã từng gặp nhiều khó khăn trong việc xây dựng và tính toán giá trị dinh dưỡng cho thực đơn nhưng bây giờ Đúng vậy, dự án đang cung cấp các học viên phần mềm xây dựng thực đơn miễn phí để giúp cho nhà trường lên đơn cho học sinh. Mình không nghĩ là trong thực đơn lại có nhiều món ăn đến như thế này. Không chỉ là những thực đơn còn phát triển với những nguyên liệu của địa phương để phù hợp. nhà trường đã sử dụng thiết để làm video để dạy cho các em học sinh về dinh dưỡng và thực phẩm hàng ngày đến mọi bữa cho nên các em đã hình thành thói quen ăn uống lành mạnh. Thú vị là rất là nhiều vì bữa ăn của các em bây giờ rất là phong phú, nhiều chất và có nhất là và Trang cũng thấy là việc cho các bạn biết về kiến thức dinh dưỡng rất quan trọng và mình mong là Ajinomoto sẽ triển khai dự án này ở nhiều trường hơn. Tập đoàn Ajinomoto hướng đến cải thiện chế độ dinh dưỡng cho mọi thế hệ, trong đó có trẻ em, với mục tiêu kéo dài tuổi thọ khỏe mạnh cho 1 tỷ người vào năm 2030. Betul yang lagi tinay lang yan. Bubuhay na lang ako ng lupa ako magpapagaling. Hindi ko pinigil si Tutoy. Konti lang tayo nagay. May stick yan, may stick na. Ay, may umaga pala, nasa gabi na. Ay, umano ka na ito, guys. Magkano magkakasira? Ay, maglakad nga. Ay, maglakad. Hindi, di yan. Nakawas. Magkano sa buwan? Magkano pang ulam? Para kasi ito yun eh. Kunyari, malapit na. Papatay na natin isang siya. Wag, mandalita pala. Wag.
Six! Sino ka pumula? Hello po, hello. Sa loob lang po ng ilang segundo yan na po pupulahin. Doon ka na. Bisa pun tak baik kita selalu sudah baik. Walang mga ini. Ya, na shoot tayo nasa loob. Pwede na mo kaya? Oo. Dito mo. Apa? Oh, nilagay na po. Dapat gusto ko. Sa loob lang po ng ilang segundo yung kuha na po tayo ng ating first winning number. Six, seven, eight, nine, 10. Naku, 9 na ang kasunod niyan. The first winning number, number 16, Lisa Sari. 335. Talo na tayo. Size. Six, seven, eight, nine, 10. Yung sumada na naman, oh. The second winning number, number 7, 7. The winning combination po ngayong hapon, isa sa 7. Tumpiang sumada na naman. Tama na sa game ka lang. Tama ninyo. Ito tayo mana.
bodega.